xa tất cả thay vì ngồi lặng im nghe em kể về anh ta đôi mắt lấp lánh. Đôi lúc em tránh ánh mắt của anh vì dường như lúc nào em cũng mơ thấu lòng anh. Không thể mất lời, ta không thể cho tay nào vượt rơi. Hôm nay rồi bước về sau, thấy anh rõ hơn, em có thấy ta bên từ xa. Âu yếm hơn là một dấu vắng nhớ cô bé đã từ lòng cô gái. Hay anh vẫn sẽ lặng lẽ kể về dù không nắm tay nhưng chung mãi mãi. Hay anh có em lòng yêu. Trái tim khi đã lỡ